người Nhật đã định hình trà đạo thành đạo lý dân tộc, một nghệ thuật sống được truyền tải qua việc thưởng lãm một tách trà. Người Nhật đã làm được, người Việt mình cũng làm được và làm tốt hơn. Với tình yêu và đam mê cà phê, tập đoàn Trung Nguyên Legend nhận lãnh trọng trách nhà lãnh đạo cà phê thế giới, nâng tầm vị thế của Việt Nam, nơi có hạt cà phê Robusta thơm ngon nhất thế giới. Để chuẩn bị cho sứ mạng lớn lao này, tập đoàn Trung Nguyên Legend đã tâm huyết nghiên cứu về cà phê và ảnh hưởng của cà phê trong mọi lĩnh vực của đời sống nhân loại. Nâng cao giá trị cà phê không chỉ là thức uống thông thường, mà còn ở tầm mức cà phê văn hóa, cà phê nghệ thuật, cà phê tinh thần đến cà phê triết đạo. Trong chuỗi phim ngắn Cà phê triết đạo, người xem sẽ nhìn nhận đầy đủ và chính xác tinh thần cà phê trong tiến trình phát triển của lịch sử nhân loại, từ việc tổng kết lại quá khứ, quán xét hiện tại và kiến tạo tương lai. Cà phê và quan niệm về sự sống. Văn hóa ẩm thực vốn là đạo sống, đạo cư xử, có quan hệ chặt chẽ với những lĩnh vực tâm lý, tâm thức và tâm linh. Do vậy, pha lọc cà phê không chỉ là chế tác một thức uống, mà là tạo dựng một phương trình hiện lối suy tư, cách sống của mỗi con người, mỗi dân tộc. Văn minh cà phê Ottoman là cách pha chế cà phê cổ xưa nhất, phổ biến ở lãnh địa đế chế Ottoman và các nước Ả Rập, xuất phát từ niềm tin từ thời cổ đại rằng Thượng Đế sinh ra vũ trụ vạn vật và con người phải thuận theo thiên ý trong mọi hoạt động, ăn, mặc, ở và sống. Văn minh cà phê Ottoman hình thành trong cung điện, nơi nhà bếp được xem là tu viện giáo dục đạo đức và tinh thần Hồi giáo thông qua quy trình nấu và ăn. Người Hồi giáo tin rằng thiên thần Gabriel đã tiết lộ cho nhà tiên tri Mohammed biết cách sử dụng cà phê trong một đoạn kinh Koran, và nhiều truyền thuyết khác về những người trung thành với Thượng Đế được cứu rỗi khi uống cà phê. Do đó, nguồn gốc cà phê đã liên thông với thế giới thần thánh. Việc pha nấu và thưởng lãm cà phê Ottoman cũng trở thành nghi lễ tâm linh, thể hiện lòng sùng kính Thượng Đế. Nguyện được ban phước lành, được gần hơn với cõi thiên đàng. Đồng thời trong đức tin Hồi giáo, Thượng Đế là đấng toàn năng, số phận của mỗi linh hồn được Thượng Đế định đoạt. Vì thế, thưởng thức cà phê, tâm trí con người khởi lên một ý nguyện sống, gửi gắm một ước vọng về tương lai của chính mình. Sau khi thưởng thức cà phê, dựa vào hình thù của cạn cà phê, có thể tiên đoán số mệnh và hướng dẫn dắt đến tương lai mong ước. Nếu như văn minh cà phê Ottoman, cà phê là một ý nguyện sống, thì văn minh cà phê Roman, cà phê là khát vọng sống. Văn minh cà phê Roman ra đời ở châu Âu trong thời khai sáng, một thời đại phổ quát quan niệm phận số con người phải đặt trên cơ sở một lối sống được định hướng bởi lý trí. Con người khát khao làm chủ vận mệnh, thống trị tự nhiên và khẳng định giá trị. Quan niệm này bắt nguồn từ những tiến bộ khoa học kỹ thuật, đặc biệt là từ các cuộc cách mạng công nghiệp. Dựa trên phát minh mở màn cho cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ nhất, năng lượng hơi nước, các nhà khoa học trên khắp châu Âu đã nghiên cứu ứng dụng hơi nước trong việc pha chế cà phê. Năm 1884, máy hơi nước cà phê kinh tế và tức thời của nhà phát minh người Ý Angelo Moriondo được cấp bằng sáng chế, được xem là máy pha chế cà phê espresso tiên phong sử dụng cả nước và hơi nước. Đầu thế kỷ 20, máy espresso tiếp tục được cải tiến cơ chế hoạt động bằng hơi nước. Đến năm 1938,
Milanias Achigakia kết hợp nguyên lý hoạt động của piston tạo ra máy pha cà phê espresso áp suất đầu tiên, mở ra kỷ nguyên cà phê espresso hiện đại. Văn minh cà phê Roman đặt nặng sự can dự của con người trong diễn trình sinh hóa của tạo vật. Với cà phê espresso, thời gian nước xuyên thấu qua bột cà phê rất nhanh, nhưng vẫn đủ để tinh chiết những gì tinh túy nhất của cà phê. Và chỉ phương pháp pha chế espresso mới có nguồn năng lượng đủ lớn để tạo ra lớp crema sóng sánh trên mặt cốc. Vì vậy, crema là dấu hiệu đặc biệt của cà phê espresso so với tất cả các phong cách pha chế cà phê khác, làm cho espresso trở thành đại diện tiêu biểu của văn minh cà phê Roman đầy tính kỹ nghệ. Công nghệ mang đến cho con người một tâm thế siêu vượt, một ý thức nổi trội hơn với các loài khác, với thiên nhiên và với vũ trụ. Trong trường hợp của cà phê espresso, sáng tạo công nghệ chế biến cà phê góp phần vinh thăng chất lượng cuộc sống, khẳng định vai trò và vị thế của con người. Con người từ sức mạnh sáng tạo, sức mạnh tri thức của chính mình, không còn nương tựa vào bất kỳ một lực lượng siêu nhiên nào bên ngoài, cũng có thể cải thiện thế giới để đi tới một tương lai tốt đẹp trên trần thế. Có thể khẳng định một điều, dù là tâm linh hay triết học, ngay trong nội hàm cách thức chế tác một tách cà phê ẩn tàng cả một đường hướng đối đãi với nhân sinh, với vạn vật và vũ trụ. Cà phê đã là tấm lòng sống, đạo lý sống, khơi gợi một chí hướng hẳn hoi về sứ mệnh làm người.